Phụ kiện mua từ đầu mùa hè tới bây giờ là sắp qua đầu mùa đông rồi mấy khui nè. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với tập unboxing của bé Thảo nha. Cái đơn hàng này thì bao gồm có một em vòng cổ sò đá tự nhiên gió kỳ nghỉ và mẫu tôi mua là mẫu số 2 nha. Nhìn cái đá nó lấp la lấp lánh đẹp quá mấy bà ơi. Cái màu nó cũng dịu keo nữa, xinh quá à. Theo là tới một em khăn họa tiết da beo da báo hot hit trong năm nay nha, và một số kẹp hoa mà chị em chúng ta không thể bỏ qua trong cái mùa hè này ha. Màu đỏ chói lọi này là hoa dâm bụt đó mọi người, giá là 7.800 nha. Màu xanh này là hoa lan, là một trong những cái bông hot nhất trong mùa hè vừa rồi. Qua tới cái em hoa huệ này thì cũng không thua kém gì mấy em kia đâu, nhưng mà em nó có giá mấy chục ngàn lận, giá hơi chát nha. Rồi lại tiếp tục là hoa lan nhưng mà là màu hường nha. Rồi qua tới cái em khăn tuban màu đỏ nha, mua về bữa giờ nhưng mà chưa biết sử dụng vào dịp gì. Một set kẹp sò sao khá là dễ thương ha. Rồi lại tiếp tục là một em hoa huệ kép màu hồng nè. Cái kẹp mỏ dịch này là shop tặng nè, cái kẹp ngôi sao này cũng là shop tặng luôn nha.